Hello, hôm nay mình lại đi ăn trưa cùng với Gen-chan. Mình không quá kén chọn đồ ăn nên là thường nếu có hẹn đi ăn thì mình sẽ để người khác chọn ăn gì. Để mình hỏi xem Gen-chan muốn ăn gì hôm nay. 玄ちゃん、今日どこ食べる？松の家。松の屋。Tuy nói là không quá kén chọn và mình khá thích đồ ăn Nhật, nhưng mà món tonkatsu thì lại ngoại lệ. Mình thường đã ít ăn đồ chiên xù rồi, mà thịt heo chiên xù lại càng không khoái lắm. Ở Nhật mười mấy năm rồi nhưng mà số lần ăn tonkatsu có thể nói là đếm trên đầu ngón tay. Mặc dù có thể nói là món ăn quốc dân của người Nhật, nhưng mà chưa bao giờ mình thấy nó ngon hết. Dù mình rất là thích ăn đồ Nhật nha. Mình sẽ gọi món bằng cách mua vé rồi chờ tới số. Khi được gọi số thì đi lấy món thôi. Gen-chan chắc là ăn phần cơ bản nhất gồm thịt heo chiên xù với lại bắp cải bào sợi. Nói thêm là hệ thống Matsunoya này là thuộc cùng tập đoàn với cơm bò Matsuya, nhưng mà nó là chuyên về thịt heo chiên xù. Một suất ăn là chỉ có 690 yên thôi, rẻ nhất Nhật Bản hiện tại luôn. Người ta để sẵn rất là nhiều gia vị với lại sốt để mà mình tự nêm nếm. Phần của mình gọi là có thêm trứng nữa. Trong lúc mình xếp hàng chờ mua vé, khi tới lượt của mình thì ở phía sau có một bà cụ ở đâu chen vô. Bà nói là bà xếp hàng trước rồi, mà rõ ràng là lúc mình vô quán làm gì có thấy bà đứng xếp hàng đâu. Mà bà nói vậy thì thôi, kệ nhường cho bà mua trước. Ở Nhật có một số người già là có tính cách rất là kỳ quặc, tốt nhất là nên bơ đi chứ không nên đôi co. Theo kinh nghiệm của mình là vậy. Chắc chắn là mình sẽ ăn không hết nên mình sẽ cho Gen-chan bớt một chút thịt của mình. Họ cho khá là nhiều vé khuyến mãi để dành cho lần sau dùng tới, nhưng mà chắc chắn là không có lần sau nên mình không có lấy. Vậy là lần ăn tonkatsu thứ bao nhiêu mình cũng không nhớ nữa. Nói chung là đã hoàn thành. Và như mình nói là sẽ không có lần sau đâu, trừ khi có người rủ. Hẹn mọi người ở clip ăn trưa tiếp theo nha. Bye bye.